Có anh em nào chưa biết đường sang Eco Park chưa? Tiết chân cầu Thanh Trì này thì các bạn rẽ phải. Lưu ý là chúng ta sẽ nhớ là hết chân cầu Thanh Trì nhé. Chúng ta rẽ phải và hướng phải theo đây. Đây, chúng ta thấy qua cái khúc cua này chúng ta sẽ bước vào con đường để tiến tới khu đô thị Eco Park. Một trong những cái khu vực xanh sạch đẹp ở Bần Giang Hưng Yên. Đây. Quá đẹp luôn. Đây là khúc cua đầu tiên mà các bạn ở trong cái khúc cua này tôi lái xe tôi rất thích vào cua khúc không này rất là hay. Là cảm giác rất là mạnh. Đây là biển cấm rẽ phải nhá, anh em lưu ý nhá. Chuẩn bị đến đèn đỏ rồi. Ok. Đến đèn đỏ này thì chúng ta cái nhịp đèn này chờ đèn xanh thì chúng ta sẽ rẽ trái nhá. Đây, đang xanh đây. Các bạn lưu ý này, đi thẳng và rẽ trái này. Chúng ta nhìn thấy cái mũi tên này. Ok. Đang đèn xanh rồi chúng ta đi luôn. Ok, rất đơn giản. Ở đây thì các bạn nhớ là xi nhan trái nha, đừng quên xi nhan nha. Ở đây là Eco Park thẳng tiến. Ở đây hai bên đường khá là đẹp. Thực sự mà nói thì lần đầu tiên mà tôi sang đây thì cảm giác rất là thú vị. Cảm giác rất là lạ mắt. Với những cái dàn hoa giấy ở bên hông này rất là đẹp. Nói chung là khung cảnh khá đẹp. Đây là lần đầu tiên thôi, lần sau sang thì thấy cũng bình thường dần. Hay là sang nhiều thì cảm giác như vậy thôi. Ở đây thì là làn một chiều. Các bạn nhìn thấy mũi tên mà đi thẳng. Đấy. Có các cái làn và có các cái vạch nét đứt. Ở đây có các cái biển hiệu bố ơi mình về Eco Park nhé. Rất là khá là thú vị. Rồi là mẹ ơi về mình về Eco Park nhé. Đây là cây xăng Mạnh Cường này. Đấy. Làm tốc độ đi em ơi. Ở đây thì làn vạch nét đứt thì chúng ta có thể chuyển làn, nhưng mà các bạn nhớ là khi chuyển làn chúng ta phải quan sát gương chiếu hậu bên trái hoặc bên phải, chuyển bên nào thì nhìn gương bên đấy mà nhớ là phải có tín hiệu xi nhan nhé, báo hiệu cho người sau biết. Cách đi sang đây thì thực ra ở đây thì cũng như đi trong phố thôi, khá chậm, chưa 40 cây thôi, chúng ta chỉ đi tầm đấy thôi, không đi tốc độ cao dễ va chạm, chúng ta nên nhớ có khoảng cách. Đây làn này là đi thẳng nhá.